Xin kính chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Trong bản tin sáng hôm nay, ngày 16 tháng 3 năm 2026, chúng ta sẽ cùng nhìn lại và phân tích nhanh diễn biến mới nhất của thị trường mít Thái và mít Indo lá bầu sau phiên giao dịch cuối ngày hôm qua. Trong vài ngày gần đây, giá mít tại nhiều địa phương ở miền Tây có thời điểm giảm khá sâu, khiến không ít bà con nhà vườn lo lắng. Tuy nhiên, theo ghi nhận từ thực tế thị trường, giá mít hiện đang có dấu hiệu ổn định trở lại và xuất hiện những tín hiệu tích cực ban đầu. Dưới góc độ phân tích thị trường nông sản, nguyên nhân chính khiến giá mít giảm trong thời gian vừa qua không phải do nhu cầu tiêu thụ giảm mạnh, mà chủ yếu xuất phát từ khâu kiểm tra và thông quan tại cửa khẩu diễn ra chậm hơn bình thường. Trong thời gian gần đây, nhiều phòng kiểm định dư lượng kim loại nặng và thuốc bảo vệ thực vật đối với các mặt hàng trái cây xuất khẩu, trong đó có mít và sầu riêng, đã tạm thời hoạt động với công suất hạn chế để phục vụ công tác kiểm tra và rà soát. Khi các khâu kiểm tra chưa vận hành đầy đủ, nhiều lô hàng phải chờ lấy mẫu kiểm định, khiến tiến độ thông quan bị kéo dài. Điều này dẫn đến tình trạng xe container chờ đợi tại khu vực cửa khẩu tăng lên, đồng thời làm chậm quá trình quay vòng phương tiện vận chuyển. Hệ quả là các kho và vừa thu mua trong nước buộc phải giảm tốc độ thu mua, hoặc chỉ thu mua với số lượng hạn chế, từ đó khiến mặt bằng giá mít tại vườn giảm trong ngắn hạn. Tuy nhiên, theo nhiều nguồn thông tin từ thị trường xuất khẩu, nhu cầu tiêu thụ mít từ thị trường Trung Quốc hiện vẫn đang duy trì ở mức khá cao. Khi hàng hóa được thông quan thuận lợi, giá mít tại thị trường này vẫn được đánh giá là khá tốt. Một tín hiệu đáng chú ý là sau khi kết thúc một số hoạt động hành chính trong thời gian vừa qua, nhiều phòng kiểm định tại khu vực cửa khẩu đã bắt đầu hoạt động trở lại, và dự kiến trong những ngày tới sẽ có thêm nhiều điểm kiểm tra tiếp tục vận hành bình thường. Điều này được xem là yếu tố quan trọng giúp khơi thông quá trình xuất khẩu, từ đó giúp hoạt động thu mua trong nước dần sôi động trở lại. Bên cạnh đó, theo ghi nhận từ nhiều vùng trồng lớn ở miền Tây, lượng mít đạt chuẩn thu hoạch trong vườn hiện không quá dồi dào, đặc biệt là những vườn có trái lớn, mẫu mã đẹp và đạt tiêu chuẩn xuất khẩu. Khi hoạt động xuất khẩu được cải thiện và các kho thu mua cần bổ sung nguồn hàng, những vườn mít có chất lượng tốt thường sẽ được ưu tiên thu mua trước, góp phần giúp mặt bằng giá dần phục hồi. Dưới góc nhìn của nhiều năm theo dõi thị trường trái cây xuất khẩu, những giai đoạn giảm giá do yếu tố thủ tục như hiện nay thường chỉ mang tính ngắn hạn. Khi chuỗi vận chuyển và thông quan trở lại bình thường, dòng hàng xuất khẩu sẽ được khơi thông, và khi đó các doanh nghiệp xuất khẩu sẽ tăng cường thu mua để đáp ứng đơn hàng. Điều này có thể giúp giá mít tại vườn dần ổn định và cải thiện trở lại trong thời gian tới. Đối với bà con nhà vườn, trong giai đoạn thị trường còn biến động, việc duy trì chăm sóc vườn cây tốt và đảm bảo chất lượng trái đạt chuẩn xuất khẩu vẫn là yếu tố quan trọng nhất. Những vườn mít có trái lớn, đồng đều, gai đẹp và trọng lượng đạt chuẩn thường vẫn giữ được lợi thế khi thương lái quay trở lại thu mua mạnh hơn. Nhìn chung, thị trường mít hiện nay đang bước qua giai đoạn điều chỉnh ngắn hạn và bắt đầu xuất hiện những tín hiệu tích cực. Nếu quá trình kiểm tra và thông quan tại cửa khẩu tiếp tục được cải thiện trong những ngày tới, giá mít hoàn toàn có khả năng phục hồi theo chiều hướng tích cực hơn. Sau đây em xin cập nhật giá mít Thái tại vườn như sau. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo tại thời điểm đăng video thôi, vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ, luôn đó bà con ơi. Khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Kem lớn, 9.000 đồng 1 ký. Kem nhì, 6.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 6.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 4.000 đồng 1 ký. Rớt ba hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 1.000 đồng 1 ký. Khu vực Đồng Tháp, An Giang. Kem lớn, 9.000 đến 10.000 đồng 1 ký. Kem nhì, 7.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 7.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 4.000 đồng 1 ký. Rớt ba hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Khu vực Long An. Kem lớn, 9.000 đồng 1 ký. Kem nhì, 7.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 7.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 4.000 đồng 1 ký. Rớt ba hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 1.000 đồng 1 ký. Khu vực Tiền Giang. Kem lớn, 10.000 đến 11.000 đồng 1 ký. Kem nhì, 8.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 8.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 5.000 đồng 1 ký. Rớt ba hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 1.000 đồng 1 ký. Tiền Giang vẫn là khu vực có giá mít Thái cao nhất miền Tây, do tập trung nhiều vựa thu mua phục vụ xuất khẩu. Miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Kem lớn, 5.000 đồng 1 ký.
Kem nhì, 3.000 đồng 1 ký. Hàng bi, 2.000 đồng 1 ký. Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Kem lớn, 5.000 đồng 1 ký. Kem nhì, 3.000 đồng 1 ký. Hàng bi, 2.000 đồng 1 ký. Hoạt động thu mua tại hai khu vực này hiện khá ít, do số lượng kho và vựa hoạt động không nhiều. Tiếp theo là giá mít Indo lá bầu sáng ngày 16 tháng 3 năm 2026. Khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Mít nhất, 11.000 đến 12.000 đồng 1 ký. Mít nhì, 6.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 8.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 4.000 đồng 1 ký. Rớt 3 hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 3.000 đồng 1 ký. Hàng sơ yếu, 1.000 đồng 1 ký. Khu vực Đồng Tháp, An Giang. Mít nhất, 12.000 đồng 1 ký. Mít nhì, 6.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 8.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 5.000 đồng 1 ký. Rớt 3 hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 3.000 đồng 1 ký. Hàng sơ yếu, 1.000 đồng 1 ký. Khu vực Long An. Mít nhất, 11.000 đến 12.000 đồng 1 ký. Mít nhì, 7.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 8.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 5.000 đồng 1 ký. Rớt 3 hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 3.000 đồng 1 ký. Hàng sơ yếu, 1.000 đồng 1 ký. Khu vực Tiền Giang. Mít nhất, 13.000 đến 14.000 đồng 1 ký. Mít nhì, 7.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 9.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 5.000 đến 6.000 đồng 1 ký. Rớt 3 hàng bi, 3.000 đồng 1 ký. Hàng chợ, 3.000 đồng 1 ký. Hàng sơ yếu, 1.000 đồng 1 ký. Tiền Giang tiếp tục là khu vực có giá mít Indo lá bầu cao nhất khu vực. Giá mít Indo lá bầu hàng xô. Miền Tây. Thương lái thu mua mít xô tại vườn khoảng 6.000 đến 8.000 đồng 1 ký, tùy tỷ lệ trái đẹp trong vườn. Miền Đông. Mít nhất, 8.000 đến 9.000 đồng 1 ký. Mít nhì, 5.000 đồng 1 ký. Rớt lớn, 5.000 đến 6.000 đồng 1 ký. Rớt nhỏ, 3.000 đồng 1 ký. Qua theo dõi diễn biến thu mua tại nhiều địa phương trong ngày 15 tháng 3, có thể thấy thị trường mít đang bắt đầu bước vào giai đoạn ổn định trở lại, sau đợt giảm khá mạnh trong những ngày trước đó. Sự điều chỉnh này chủ yếu xuất phát từ những vướng mắc tạm thời trong khâu kiểm tra chất lượng và tiến độ thông quan hàng hóa tại cửa khẩu, khiến dòng hàng xuất khẩu bị chậm lại trong ngắn hạn. Tuy nhiên, khi các phòng kiểm định và hệ thống kiểm tra dư lượng nông sản dần hoạt động bình thường trở lại, chuỗi vận chuyển và xuất khẩu được kỳ vọng sẽ nhanh chóng được khơi thông. Khi tiến độ thông quan được cải thiện, các doanh nghiệp xuất khẩu và kho thu mua sẽ có xu hướng tăng cường gom hàng để đáp ứng đơn hàng. Dưới góc độ thị trường nông sản, đây được xem là giai đoạn điều chỉnh mang tính kỹ thuật, sau khi giá chạm đáy ngắn hạn. Nếu hoạt động xuất khẩu diễn ra thuận lợi hơn trong những ngày tới, mặt bằng giá mít tại vườn nhiều khả năng sẽ dần ổn định và có cơ hội phục hồi theo chiều hướng tích cực hơn. Hy vọng những phân tích trên sẽ giúp bà con có thêm góc nhìn rõ ràng hơn về diễn biến thị trường mít trong thời điểm hiện nay. Cảm ơn bà con và quý anh chị đã luôn theo dõi và ủng hộ kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày làm vườn thuận lợi, vườn cây xanh tốt, trái đạt chuẩn xuất khẩu và bán được giá cao. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin giá mít và thị trường nông sản tiếp theo trên kênh Miệt Vườn Tây Nam.